tôi là giảng viên đại học. Và rồi, một ngày đẹp trời chẳng báo trước gì, tôi bỗng nhìn thấy được đạn mạc trong lòng sinh viên. Wow, cái bình giữ nhiệt của cô Dương nhìn giống hệt của cô Ngụy nha. Tôi biết mà, CP môn này là thiệt đó. Tối nay cô Dương qua kiểm tra lớp lần thứ 7 rồi. Đúng là kiểu người yêu lớn tuổi dịu dàng trí thức. Phó giáo sư Dương Phật Sâm, mấy đứa tự tạo chức danh luôn á. Khí chất lạnh nhạt, khổ hạnh chính hiệu luôn. Lớp tôi đúng là lớp vàng, vừa có chuyên ngành tốt vừa có CP xịn. Trong khi đám sinh viên đang tự dựng phim như thế, người vợ lớn tuổi dịu dàng trí thức trong lòng bọn nó, tức cô Ngụy, vị giáo sư lạnh lùng từ đầu năm đến giờ chưa từng cười với tôi, bước thẳng tới trước mặt. Giọng cô ấy vẫn lạnh như đá mùa đông, kế hoạch giảng dạy học kỳ này chỉ còn mỗi cô chưa nộp. Tối nay tăng ca, tôi biết phải nói sao với đám sinh viên bây giờ. Trong mắt chúng tôi đúng chuẩn CP ngọt sâu răng. Sự thật thì, chúng tôi là tử thù hai kiếp. Tối hôm đó, khi đang trực lớp tự học, tôi bất ngờ nhìn thấy trên đầu sinh viên trong lớp mình một đống đạn mạc đủ màu bật ra như pháo hoa. Tại sao lên đại học rồi mà còn phải học buổi tối? Ai bảo tôi rằng lên đại học là nhàn? Ra đây cho tôi nói chuyện. Không chỉ có tự học tối, còn có tự học sáng, lại còn bắt chạy bộ buổi sáng nữa. Oán khí trong người tôi giờ đủ nuôi sống 10 con tà kiếm tiên rồi đấy. Chạy bộ cái gì không biết, quân sự những 2 tuần, không chết thì cũng chóc ra. Tôi xem dự báo thời tiết rồi, nửa tháng tới nhiệt độ không dưới 30 độ. Tôi chết trong lòng một ít. Ha ha, tối nay về nghiên cứu thuốc nổ, mai cho nổ tung cái trường này luôn. Tôi tưởng mình nhìn nhầm, còn dụi mắt mấy lần. Nhưng không, lớp lật 2 với hơn 30 cái đầu vẫn ngoan ngoãn cúi xuống, trông như đang chăm chỉ viết kế hoạch đại học. Chỉ là, trên đầu chúng nó vẫn đang bay đầy chữ màu mè. Tại sao kế hoạch đại học của tân sinh viên lại phải 3.000 chứ? Cả đời học cấp 3 của tôi còn chưa viết bài giải thế. Tôi gõ bàn phím 20 phút rồi mà chưa viết lại được câu nào. Chắc thôi, lên đại học rồi mà vẫn tự coi mình học sinh cấp 3. Viết cho xong đi, cùng lắm mở trình duyệt mật chế độ 1 tặng 1 là được. Nếu không phải tôi có bằng thạc sĩ tâm lý, chắc tôi đã gọi trưởng khoa vào xác nhận xem mình có bị tàu hỏa nhập ma hay không. Cậu nói cũng đúng đó, Tân Minh, đúng là có kinh nghiệm ha. Tôi tròn mắt nhìn tin nhắn trong nhóm lớp, sau đó rời bục giảng, lặng lẽ bước đến trước bàn thằng bé. Quả như tôi đoán, cậu nhóc đang cúi đầu, cho con run rẩy, cầm điện thoại hì hoái chép nguyên kế hoạch đại học trên mạng về máy, mặt còn hớn hở như vừa tìm được kho báu. Vừa thấy bóng tôi, nó giật mình run bắn, theo bản năng giấu điện thoại xuống ngăn bàn. Ngước lên nhìn tôi bằng đôi mắt đáng thương như cô ấy tha cho con. Cô Ngụy, em không chết đâu ạ, em chỉ học hỏi người ta viết thế nào thôi. Tôi nở một nụ cười như không cười, học hỏi, nhưng đừng nói cô không nhắc em trước nhá. Tôi chống tay lên bàn, cúi người xuống, kế hoạch đại học của từng người, trưởng khoa, cô Dương, sẽ xem từng bản một. Cô ấy nổi tiếng mắt sáng như đèn pha. Năm ngoái vài bạn tân sinh viên chết mạng đã bị cô ấy lôi ra, cho rớt luôn môn giáo dục tân sinh, không có thi lại, chỉ còn cách năm sau học chung với tân sinh viên. Nghe đến đây, cả lớp run cái bịch, đạn mạc lại ồ ạt phun ra, không phải chứ, cô Dương nghiêm vậy luôn hả? Bảo sao trẻ vậy đã làm trưởng khoa, thì ra là nghiêm thật chứ không phải mặt dữ thôi. Quả nhiên phụ nữ đẹp đều không dễ chọc, nhất là cô Dương đẹp kiểu lạnh lùng như vậy. Rồi đề tài lấy dần sang hướng, trời ơi đất hỡi, không phải chỉ cô Dương đâu, cô Ngụy cũng đẹp mà, trẻ như vậy đã thành phó giáo sư, dịu dàng tri thức nữa. Đến đây rồi, tôi biết chắc đề tài sắp lệch đường dây. Quả nhiên nói chứ, hai cô đứng cạnh nhau trông hợp thiệt đó. Ở trên kia tôi hiểu bạn rồi đó, một trưởng khoa, một phó giáo sư, nhan sắc đều tắp đầu, phối hợp với nhau đúng là đôi mắt tôi được cứu rỗi. Các em đang học luật hay học ghép CP vậy? Ngày báo danh năm đó, tôi đã nghe loáng thoáng vài chuyện, nhưng mấy đứa bây giờ 18 tới thì chậm quá rồi nha. Hồi đó đã có đàn chị nhắc tôi rằng, hai cô là cặp đôi kiểu mẫu của viện luôn ấy. Tôi lúc ấy, hả, cặp, ai? Tôi với cô Dương á? Cái quỷ gì vậy trời, thông tin từ Triểu Vũ trụ à? Tôi đang còn ngơ ngác thì đạn mạc trong đầu đám sinh viên lại phụt mọc ra như suối. Cô Dương lại đến kiểm tra lớp rồi. Không nhớ nhầm thì tối nay là lần thứ 7 rồi đúng không? Chắc biết cô Ngụy đang trực tự học nên không kìm được chạy sang ngó. Khí chất tiến sĩ luật tinh anh, giảng viên đại học cao cấp, trên người gắn đủ loại nhãn hiệu sang xịn. Ai ngờ ở đời thường lại là kiểu dính vợ một giây cũng không rời cơ chứ. Trời ơi, cái độ tương phản nó mê quá. Tôi vừa ngẩng lên thì thấy trưởng khoa Dương bước vào. Sắc mặt cô ấy y hệt mọi ngày, lạnh, nghiêm, như thể cả thế giới còn nợ cô 800 vạn chưa trả. Cô ấy đi một vòng quanh lớp, quan sát từng dãy bàn, sau đó quay lên bục, nhìn tôi, nhẹ nhàng gật đầu chào. Tôi cũng lễ phép mỉm cười đáp lại. Chỉ là chào một cái thôi, vậy mà đám sinh viên lập tức nổi cơn điên. Ai đang ngọt quá trời đất ơi, ơn trên dẫn lối cho con, sao đại học lại có CP ngọt thế này? Cô Ngụy dịu dàng tri thức, cô Dương lạnh lùng khổ hạnh. Trời ơi, thiên tiên phối, tên cũng hợp nữa trời. Dương Tri Khanh, Ngụy Thục Di, nghe vô là thấy hợp rồi. Tôi nhìn mà đen mặt, đám nhóc bình thường ngoan như cún, vậy mà trong đầu toàn mấy thứ gió trời nào không. Giáo viên mà các em cũng xít được, nói xít giáo viên còn đỡ, xít tôi với Dương Tri Khanh thì đúng là ác mộng cuộc đời tôi. Cả đời này tôi có thể ghép cặp với bất cứ ai, trừ cô ấy. Vì chúng tôi là đối thủ một mất một còn, 10 năm trời, nhìn nhau thôi đã thấy khó chịu. Từ hồi cấp 3, tôi đã không nuốt nổi cái vẻ bình tĩnh đứng đắn của Dương Chí Khí. Hai đứa thành tích đều đứng top lớp, lại đứa nào cũng thích thắng.
3 năm cấp 3, chúng tôi đánh nhau vì hạng nhất tới mức sống mái không nương tình. Đến lúc thi đại học, tôi phát huy sở trường, cứ tưởng cuối cùng cũng thắng được lần này. Ai ngờ điểm tổng của Dương Chí Khí cao hơn tôi 3 điểm. Tôi tức đến mức mất ngủ cả tuần, tưởng đâu cuộc chiến kết thúc ở kỳ thi tốt nghiệp. Ai dè Dương Chí Khí vì muốn chặn họng tôi, cãi nhau với gia đình 3 ngày 3 đêm, nhất quyết đăng ký cùng trường đại học với tôi. Cô rảnh vậy luôn hả? Thế là, từ cấp 3 dây dưa nhau đến đại học, rồi lại cùng nhau bảo vệ khóa luận, rồi đi du học cùng một chỗ, cuối cùng tốt nghiệp xong lại cùng vào một trường làm giảng viên. Nhiều năm qua, tôi đi tới đâu, Dương Chí Khí như hồn ma báo oán đi theo tới đó. Phải nói là, từ khi quen biết tới giờ, cô ấy làm gì cũng như muốn chặn đường tôi cho bằng được. Năm nay, cô ấy còn được thăng làm trưởng khoa, đè tôi một cái rụp ở trên đầu. Mỗi ngày tôi ngoài mặt thì cười nói lễ phép, chào trưởng khoa Dương. Vâng, trưởng khoa Dương, trưởng khoa nói đúng ạ. Nhưng sau lưng thì tôi nghiến răng nghiến lợi, hận đến mức muốn nhai nát cái họ Dương kia. Chỉ tiếc là, đám sinh viên đâu biết chuyện đó. Chúng nó không chỉ không nhìn ra quan hệ đối thủ không đội trời chung chục năm, mà còn nhiệt tình ghép cặp tôi với Dương Chí Khí. Trong mắt tụi nhỏ, việc cô ấy tối nào cũng sang lớp tôi tới 7 lần. Lại thành kiểu, trời ơi cô Dương lo cho cô Ngụy quá đi mất, trong nhà người ta đấy. Trong khi tôi nhìn thì chỉ thấy, cô ấy không tin tôi, và không tin lớp tôi, nên mới tối ngày chạy sang dò mó. Mới nhập học được có mấy ngày, thậm chí còn chưa bắt đầu quân huấn, nhưng kiểu gì ra được sự khác biệt chứ, rõ ràng là nhắm vào tôi. Càng nghĩ tôi càng khó chịu, liền bóng gió, hôm nay không phải trong lịch của trưởng khoa Dương có việc cần xử lý sao? Sao trưởng khoa còn nán ở trường đến giờ này? Chăm chỉ thật đó, nghe rất khách khí, nhưng trong lòng tôi thì, cô thích khoe quyền đúng không? Cô khoe tiếp đi. Dương Chí Khí hiển nhiên chẳng nghe ra ý tôi, chỉ nhẹ giọng, dù sao về nhà cũng không có chuyện gì, ở lại trong sinh viên cũng là trách nhiệm của tôi. Ơ kìa, còn trách nhiệm nữa cơ chứ, ý là cô làm trưởng khoa còn tôi chỉ là phó giáo sư nên không có trách nhiệm mà. Tôi đỏ trắng mắt trong lòng, dù sao cũng nên giữ sức, sinh viên năm nhất mới vào, ngoan lắm, trưởng khoa có thể đi, trông những chỗ khác. Đến mức này, chăm hiểu cỡ nào thì cũng nghe ra tôi đang châm biếm, và đúng là cô ấy cuối cùng cũng nhận ra. Chìu một tiếng, mặt không chút cảm xúc, xoay người rời đi. Cái điều bộ nhẹ nhàng đó, khiến tôi tức đến nghiến răng thêm một lần nữa. Nhưng mười mấy phút sau, cô ấy quay lại. Tôi vừa ngước lên đã thấy cô ấy bước vào, giơ cái bình giữ nhiệt trên tay. Dương Chí Khí chủ động mở miệng, giọng đều đều, nước ở phòng làm việc cạn rồi. Tôi qua lớp các cô lấy tạm một cốc. Không phiền chứ, giảng viên Ngụy. Người ta tới, lấy nước thật, không có ý gì sâu xa, không có giám sát, không có kiếm chuyện. Nhưng không hiểu sao, nhìn cái bình giữ nhiệt giống hệt cái của tôi chỉ muốn ném nó ra khỏi cửa cho khỏi vướng mắt. Tôi mỉm cười khách sáo, đương nhiên là không rồi, trưởng khoa Dương cứ tự nhiên. Chỉ một câu vậy thôi mà đám sinh viên lập tức phát rồ trong đầu, nhiều lớp như thế mà cô Dương cố tình sang đúng lớp tụi mình lấy nước. Đây là gì? Đây là yêu nha, lấy nước chỉ là cái cớ, nhìn vợ mới là thật. Không ai để ý hai cái bình giữ nhiệt nhìn như dành cho cặp đôi à, giống quá trời. Tôi suýt té ghế, mới đầu còn tưởng tụi nó suy diễn, nhưng khi nhìn kỹ, đúng là giống thiệt. Bình của Dương Chí Khí và bình của tôi cùng một kiểu, cùng một họa tiết, chỉ khác mỗi màu. Tôi nhớ rõ rằng bình của cô ấy trước kia không phải như thế này. Từ bao giờ cô ấy đổi vậy, lại còn đổi đúng cái mẫu giống tôi. Trong lòng tôi vừa nghi vừa bực, đang định tiện miệng hỏi một câu, nhưng Dương Chí Khí thật sự chỉ đến lấy nước, rót đầy rồi xoay người đi mất, không để tôi kịp hé môi lấy nửa chữ. Nhưng mà khoan, lúc cô ấy đi ra, sao tôi cứ có cảm giác cô ấy cố tình giơ cái bình lên cao một chút, như để khoe với cả lớp. Không lẽ tôi hoa mắt, hay là... Trời ơi là trời, cô Dương cố ý khoe đó. Đây là phát đường công khai nha mọi người. Cảm ơn hai cô, tối nay tụi em khỏi ăn khuya, đừng phát nhiều quá rồi. Các em còn nói bậy nữa tôi cho chạy vòng sân 30 vòng. Thấy đàn nó càng lúc càng nói loạn, tôi liền ho nhẹ 2 tiếng, ánh mắt quét ngang một vòng, tập trung viết kế hoạch đại học đi. Tự học không phải giờ tám chuyện. Tụi nhỏ lập tức im re, cúi mặt như đàn gà con. Nhưng lòng tôi thì không im được, bởi vì, nói thật chứ không chỉ bình giữ nhiệt. Nhiều năm nay, tôi có cái gì, Dương Chí Khí đều phải có cái y chang. Nộp nguyện vọng đại học giống, bảo vệ nghiên cứu giống, đi du học cũng giống, tìm việc làm lại giống. Cứ như náo bộ cô ấy thiếu chữ tự chủ, phải copy paste cuộc đời tôi mới chịu được vậy. Tôi tức đến lộn ruột, học theo tôi từ hồi 17 tuổi đến tận bây giờ ba mấy vẫn chưa chán sao trời. Sáng hôm sau, 7 giờ rưỡi, trời còn mờ sương. Sinh viên năm nhất đã bị ép ra sân tập hợp, chuẩn bị điểm danh chạy bộ buổi sáng. Đứa nào đứa nấy đều ngáp như muốn chất cá quay hàm. Tôi và Dương Chí Khí cũng đứng bên cạnh cùng giám sát. Thực ra với thân phận giảng viên đại học, chúng tôi vốn không cần ra đứng chung thế này. Nhưng trường năm nay, đổi mới, thế là bắt giảng viên phụ trách lớp phải đi theo. Tôi đứng nhìn đám sinh viên vật vờ thiếu ngủ, đang định thở dài. Thì bên cạnh, Dương Chí Khí cũng thở dài theo một nhịp, y như kiểu copy hơi thở của tôi luôn. Cô tuyệt đối là cố ý.
Nhưng chẳng biết có phải từ lúc hai chúng tôi vào trường đã quá nổi bật khiến người khác ganh ghét hay không, mà sau lưng lúc nào cũng có lời ra tiếng vào. Để chặn mấy đợt phong ba đó, lãnh đạo thẳng tay bắt hai đứa tôi, một phó giáo sư, một trưởng khoa, mỗi người dẫn một lớp tân sinh trong vòng 1 năm, vừa dạy vừa kiêm luôn vai trò cố vấn học tập. Công việc của mình còn chưa xong, giờ phải làm thêm việc của người khác. Kiếp này chắc tôi phạm phải nghiệp nặng. Trời đã sang thu, ban ngày nóng như dao nhưng buổi sáng lại lạnh tái mặt. Tôi mặc hơi mỏng, chạy được một đoạn là bị gió buốt quất thẳng vào người. Chưa tới vài phút tôi đã hắt hơi liên tục. Trong ánh sáng lờ mờ đầu ngày, Dương Chí Khí, mái tóc buộc cao, đuôi tóc đung đưa theo từng nhịp chạy, đang chạy bên cạnh dãy sinh viên, bỗng quay đầu liếc tôi một cái. Sau đó cô ấy giảm tốc độ, rồi chuyền hẳn lên chạy ngay phía trước mặt tôi. Đương nhiên là đám học trò mê ghép CP lại bùng cháy. Ố là la, cô Dương lại chạy sang dán vợ rồi. Cô muốn chạy song song với cô Ngụy lắm rồi mà luật không cho kìa, nên đành chạy sát phía trước. Yêu đương công khai quá trời, các người hiểu gì, đây là chắn gió cho vợ đó. Nghe thấy cô Ngụy hắt hơi một cái là sót liền, chuẩn luôn, tình đồng nghiệp, không có đâu, đây là tính vợ chồng giáo viên. Tôi suýt cắn phải lưỡi, ai cho mấy đứa tụi nó xen đam mỹ, bách hợp nhiều dữ vậy trời. Tôi nửa tin nửa ngờ nhìn cái lưng thon gọn của Dương Chí Khí phía trước, cô nàng này mà biết quan tâm ai tới mức chắn gió sao? Không tin, chính phần là mệt rồi muốn giảm tốc độ cho dễ thở, nhưng nói gì thì nói, việc cô ta chạy chắn ngay trước mặt, thật sự giúp tôi né được phần lớn gió lạnh, cơ thể ấm lên thấy rõ. Có lẽ buổi sáng bị lạnh nên mũi tôi nghẹt lại, đầu óc cũng lâng lâng khó chịu. Trong buổi báo cáo, tôi đuối đến mức chỉ muốn chui xuống gầm bàn ngủ luôn. Một lát sau, tôi thấy Dương Chí Khí cau mày lại, rồi đi thẳng đến chỗ tôi. Giáo sư Ngụy không khỏe à? Tôi gật đầu, giọng nghẹt cứng, chất xám bị lạnh, hơi cảm. Cặp chân mày của Dương Chí Khí nhíu sâu hơn. Không biết do tôi hoa mắt hay sao, mà trong đôi mắt cô ấy lại lóe lên vài phần lo lắng rất thật. Cô ấy hé môi, như muốn nói gì đó, nhưng vừa chạm vào ánh mắt tôi thì lại rụt lại. Cuối cùng, cô gồng mặt cho ra vẻ thật nghiêm túc. Giáo sư Ngụy phải giữ gìn sức khỏe, không thôi ảnh hưởng đến tiến độ giảng dạy và nghiên cứu. Ủa, quan tâm kiểu gì mà nghe như đọc báo cáo tổng kết vậy? Không hiểu nổi con người này luôn. Tôi đúng là ngu hết phần thiên hạ. Vừa rồi còn suýt tưởng cô ta lo cho tôi thật. Hóa ra là tôi tự đa tình. Tức quá mà bật cười, tôi nghiến răng nói khẽ. Trưởng khoa Dương nghĩ nhiều rồi. Làm thầy làm cô, trách nhiệm cơ bản tôi vẫn có. Cho dù thật sự gục xuống cũng là gục trên bục giảng, không cần cô bận tâm. Dương Chí Khí đứng đó, vẻ mặt phức tạp một cách khó hiểu, nhìn kiểu gì cũng có chút nghẹn lời, nhưng cuối cùng cô không nói gì, chỉ xoay người đi mất. Con người đúng là không nên mạnh miệng. Chưa đầy một ngày, cơn cảm của tôi nặng hơn thấy rõ. Đúng hôm nay lại chúng ca trực lớp buổi tối từ 6 giờ đến 8 rưỡi. Tôi định xin nghỉ, nhưng nhớ đến mấy câu lúc sáng của Dương Chí Khí, tôi mà nghỉ thì chẳng phải tự vả vào mặt sao. Thế là cắn răng chịu, nhưng chịu được đến 7 giờ, đầu tôi đã quay như trong chóng, toàn thân rệu rã, đứng không nổi, chỉ cần nhắm mắt là thấy mình có thể lăn đùng xuống bục giảng bất cứ lúc nào. Nghĩ đến chuyện còn 1 tiếng rưỡi nữa mới hết giờ, tôi muốn khóc luôn tại chỗ. Ngụy giáo sư, tôi mở mắt thì thấy Dương Chí Khí bước vào. Trưởng khoa Dương, tôi đáp lại, giọng khàn đặc, thậm chí không còn sức để đứng lên. Thấy tôi khó chịu đến mức không nhúc nhích nổi, Dương Chí Khí chẳng buồn để ý tới mấy chục ánh mắt sáng rực đang hóng chuyện trong lớp. Cô bước nhanh tới, cúi người, hạ thấp giọng, cô vấn, không khỏe à? Tôi gật đầu, thở còn chẳng ra hơi, Trưởng khoa Dương tìm tôi có việc gì sao? Dương Chí Khí mím môi, như muốn nói lại thôi. Một lúc sau mới cứng giọng nói, không có, chỉ là kiểm tra lớp như thường. Không có cái đầu tôi, không có sao mặt đỏ thế kia, không có sao đứng bên cạnh hoài chưa chịu đi. Bên này cô ấy còn chưa mở miệng, bên kia đám sinh viên thông minh quá mức đã nhao nhao đoán đúng sự thật, không có cái gì. Cô Dương lo muốn chết mà còn giả bộ. Tôi còn thấy lúc chiều cô ấy cầm thuốc cảm trong văn phòng nha. Trời ơi, người ta đứng ngay đây mà cô Dương không đưa được luôn hả? Cô nói một câu thôi cũng được mà. Một Dương trưởng khoa xuất sắc như vậy, sao lại không có cái miệng? Trong khi tôi còn đang ngơ ngác, nhìn thấy tay phải Dương Chí Khí vẫn để trong túi áo khoác, túi phồng phồng như có gì đó bên trong. Không lẽ thật sự là thuốc cảm? Tôi hơi nhướng mày, cố nặn ra một chút khí lực, mở miệng trước. Dương trưởng khoa, có phải cô có thứ gì muốn đưa tôi không? Dương Chí Khí do dự một giây, rồi cuối cùng mới chậm chạp lôi từ túi áo ra mấy hộp thuốc. Ở đây tôi tình cờ có ít thuốc cảm. Ngụy giáo sư, nếu thấy khó chịu quá thì uống sẽ dễ chịu hơn. Tôi suýt cười khẩy. Tình cờ, đúng không? Đúng là tình cờ đến nực cười. Không chỉ là thuốc mới nguyên xin, mà mặt trên còn tình cờ ghi sẵn liều dùng và chú ý bằng bút đen. Nếu không phải lúc chiều tôi ghé hiệu thuốc trong trường mua băng gạc, vô tình thấy cô ấy mua thuốc cảm, chắc tôi thật sự tin luôn cái tình cờ này. Dương Chí Khí trước mặt tôi vẫn là dáng vẻ lạnh nhạt ngàn năm không đổi, chỉ có đôi tai hơi đỏ lên, đỏ đến mức ai tính mắt một chút là thấy ngay. Nghe lén đám sinh viên bàn tán trong đầu lại càng thấy quái dị, tôi vừa buồn cười vừa khó nói, cuối cùng vẫn đưa tay nhận thuốc. Vậy, cảm ơn Dương trưởng khoa. Cô ấy thấy tôi nhận, rõ ràng thở phào một hơi, rồi bất ngờ nói tiếp, người bệnh không nên lao lực, tối nay tôi rảnh, để tôi trông lớp cho. Ngụy giáo sư có thể về sớm nghỉ ngơi. Trong lớp yên như tờ khoảng nửa giây. Sau đó tất cả sinh viên đồng loạt ngẩng lên, ngoài mặt nghiêm túc như tượng thạch cao, nhưng trong lòng thì, trời ơi, cô
Cô Dương biết nói chuyện dễ nghe vậy hả? Cô ấy đang lo cho Ngụy giáo sư, rõ ràng là lo, khó trách còn độc thân. Cái kiểu quan tâm này mà tỏ tình là thành đôi ngay lập tức. Tôi mà là cô Ngụy là ngất vào lòng cô Dương luôn rồi đấy. Tôi cũng hơi ngẩn người. Thuốc cảm này đã thấy lạ, giờ lại chủ động gánh cả tiết tự học tối. Đây mà là Dương Chí Khí tôi quen suốt 10 năm đối đầu. Không phải cô ta đang âm mưu gì chứ? Có lẽ đoán được sự nghi ngờ trong mắt tôi, Dương Chí Khí khẽ hò nhẹ, giải thích với vẻ hơi mất tự nhiên, Ngụy giáo sư đừng hiểu lầm, chỉ là đã gần 2 tuần khai giảng rồi, mà trong số các thầy cô mới chỉ còn mỗi mình cô chưa nộp kế hoạch giảng dạy. Cô bệnh rồi thì về sớm nghỉ gì, còn tôi tiện thể ở lại tăng ca đốc thúc tiến độ. Câu vừa dứt, tôi nghe thấy tiếng lòng toàn lớp ngã rầm xuống sàn. Trời đất thiên địa ơi, tôi vừa khen cô ấy, tôi đúng là đồ tồi, vừa ngọt xong liền lật mặt như lật trang sách, tàn nhẫn quá, cái miệng này không diệt đi đúng là đăng phí của trời. Suýt nữa thôi là theo đuổi được vợ rồi. Tôi chỉ biết hít sâu một hơi, đúng là Dương Chí Khí, hành động ngọt như đường, mở miệng ra là đắng hơn thuốc cảm. Tôi hít sâu một hơi, cố đè xuống cơn bực muốn bùng nổ, cố nặn ra một nụ cười lễ độ đến giả chấn vậy. Cảm ơn Dương trưởng khoa, tôi về viết kế hoạch giảng dạy ngay, sáng mai nhất định nộp cho cô. Nói xong, tôi ôm đồ, khi thấy ngút trời bước ra khỏi lớp. Sau lưng còn mơ hồ nghe thấy giọng Dương Chí Khí nhỏ xíu như mũi kêu, thực ra, không cần phải vội vàng như vậy đâu. Mặc dù nói chuyện đúng kiểu khiến người ta muốn cho ăn tát, nhưng sau khi tôi về ký túc, cô ta lại nhắn tin cho tôi, không cần gấp quá, không kịp thì nộp muộn cũng được. Tôi đọc tin nhắn, suy nghĩ trong 3 giây, rồi lập tức xóa sạch cảm xúc tức giận. Cũng phải công nhận, cô ta đúng là có lòng tốt, chỉ tiếc cái miệng thì cứng như thép, còn mặt thì lạnh như băng. Nếu không trộm nghe được tiếng lòng của đám sinh viên, ai mà tin nổi cô ta quan tâm người khác. Nhờ mấy cái bình luận trực tiếp trong đầu sinh viên đó, tôi như mở được chế độ chụp X quang để nhìn thấu Dương Chí Khí. Và dần dần, tôi phát hiện hình như cô ấy cũng không đáng ghét như mình vẫn nghĩ. Nếu bỏ qua mồm mép độc hơn thuốc cảm mà chỉ nhìn vào hành động, cô ta ấm áp, tỉ mỉ và lúc nào cũng vô thức quan tâm tôi. Còn đám sinh viên tuy đôi khi nghĩ hiêu nghĩ vượn, nhưng tổng thể thì cũng giúp ích cho tôi không ít. Hôm sau, trời mưa lất phất, quân sự tạm nghỉ, sinh viên ở trong lớp xem video giáo dục nhập học. Lên đại học có điện thoại rồi, ai nấy đều chẳng thèm quan tâm video, toàn cúi đầu bấm, tiếng lòng bay loạn xạ, cho đến khi tôi nhìn thấy tiếng lòng của lớp trưởng. Trong một rừng suy nghĩ kiểu ăn gì trưa nay, muốn ngủ, muốn về quê, game chưa nạp thẻ, lớp trưởng của tôi lại đặc biệt khác biệt. Dương giáo sư, Ngụy giáo sư ơi, cầu xin cô, cho em thêm chút con chó với Dương giáo sư nữa đi. Nào em chứa đầy hình ảnh hai cô rồi, con bé này trong đầu có cái gì vậy? Tôi cố ý bước thật khẽ, lặng lẽ đến sát bàn nó. Quả nhiên, vừa cúi xuống, tôi thấy lớp trưởng đang cắm đầu viết cái gì đó, còn viết rất nghiêm túc. Tôi gõ cốc cốc lên bàn. Đưa đây, Ngụy giáo sư. Lớp trưởng sợ đến tái mét, theo phản xạ muốn nhét giấy vào ngăn bàn, nhưng dưới áp lực ánh mắt của tôi, đành run run đưa lên. Tôi nhận lấy, mới đọc được 2 dòng, mắt lập tức trợn to, như ăn phải sét đánh. Một luồng nóng rực từ sống lưng bắn thẳng lên đỉnh đầu. Trời đất ơi, con bé này viết cái gì thế này? Trong khoảnh khắc đọc được 2 dòng kia, tôi chỉ muốn đào một cái hố rồi chui xuống ở luôn. Cầu cho tiết sau đừng điểm danh nữa đi trời ơi, để tôi chết ngay tại chỗ cho xong. Lớp trưởng viết cái gì? Không chỉ hồng, mà phải gọi là từ đầu đến cuối đều vàng, từng câu từng chữ đều lăn xe. Mà quan trọng nhất, nhân vật chính lại là tôi và Dương Chí Khí. Trời xanh ơi, em gái nó viết đồng nhân CP không nói, còn viết loại xe chạy không phanh. Tôi xấu hổ đến mức muốn thăng thiên luôn tại chỗ, không biết nên tức, nên ngất, hay nên xin chuyển khoa cho rồi. 10 phút sau, trong văn phòng, Lâm Khả ngồi đối diện tôi, cả người co lại như một con chim cút, đầu cúi đến mức sắp chọc thủng sàn. Còn tôi đối diện em ấy, lại ngậm họng như cá, chẳng biết phải mở lời thế nào. Sinh viên viết văn sắc thì tôi, với tư cách giáo viên, đương nhiên phải định hướng cho đúng. Nhưng vấn đề là, vai chính lại là tôi và Dương Chí Khí. Nói nặng thì sợ đả kích nó, nói nhẹ thì sợ nó hiểu nhầm tôi. Hưởng ứng, mà giờ tôi lại không đọc được tiếng lòng của nó, càng dễ nói sai một câu là toang. Tôi hít sâu, cố giữ giọng ôn hòa nhất có thể. Lâm Khả, em tuy vào đại học rồi, nhưng với tư cách sinh viên, việc học vẫn nên đặt lên hàng đầu. Nhưng, nội dung thế này, em nên hạn chế. Tôi vừa nói được một câu, bỗng thấy mắt Lâm Khả đỏ lên, nước mắt lưng tròng. Tôi nghẹn lời, đổi lại là tôi, chắc cũng sợ đến muốn khóc. Đang phân vân không biết có nên hạ giọng an ủi hay không, thì cửa văn phòng mở ra. Dương Chí Khí bước vào, cô ấy nhìn thấy bầu không khí có gì đó sai sai, liền nhíu mày, làm sao vậy? Ngay khoảnh khắc ấy, tiếng lòng của Lâm Khả nổ tung a. Dương giáo sư cứu em, cô mà không tới kịp thì vợ cô ăn thịt em mất rồi. Em còn là hộ vệ tình yêu của hai người mà, cô không bảo vệ em là em thiệt thòi lắm nha. Tôi, nãy giờ cái dáng vẻ chim cút đáng thương kia, là diễn hả? Tôi vừa mềm lòng xong, bị lừa sạch, nghe tôi kể sơ nguyên nhân, sắc mặt Dương Chí Khí không biến đổi, vẫn lạnh như nước, chỉ hỏi, viết cái đó đâu? Đưa tôi xem. Tôi đưa sấp giấy cho cô, Dương Chí Khí cúi đầu xem, mắt quét qua nhanh đến đáng sợ. Xem xong, cô ngẩng lên nhìn tôi ánh mắt sâu, khó mô tả, ở giữa còn phá chút ẩn ý. Tôi chỉ hận hôm nay mình mặc áo cổ hơi rộng, nếu không, có lẽ còn che được đôi tai đang đỏ bừng đến mức muốn phát sáng.
Tôi lập tức quay đầu nhìn ra cửa sổ, làm bộ rất bận rộn. Trong khóe mắt, tôi dường như thấy khóe miệng Dương Chí Khí nhẹ nhẹ cong lên. Chưa kịp bắt được nguyên nhân nụ cười thoáng qua ấy, cô đã nhanh chóng thu lại biểu cảm, khôi phục dáng vẻ lạnh nhạt, nghiêm túc phê bình vài câu rồi nhẹ nhàng khép lại chuyện này, bảo Lâm Khả ra ngoài. Lâm Khả được đặc xá, ra khỏi phòng nhanh đến mức gió cũng đuổi theo không kịp. Còn tôi, đứng ngơ ra, Dương Chi Khanh bình tĩnh như thế khiến tôi càng thấy cái sự xấu hổ lúc nãy của mình nó không được chững chạc cho lắm. Tôi chớp mắt, không dám tin, cứ thế là cho em ấy đi à? Dương Chí Khí liếc tôi, giọng bình thản, không thì làm sao? Sinh viên viết tiểu thuyết thôi, có gì nghiêm trọng đâu. Tôi đỏ mặt, nhưng mà nội dung 18 cộng lại viết về chúng ta. Dương Chí Khí khẽ cong môi, cái kiểu cong môi có thể làm người ta chết oan vì hiểu nhầm tâm tư, rồi nói, thì có làm sao, người ta đều trưởng thành cả rồi, lại không phải học sinh cấp 3. Mấy thứ này với sinh viên rất bình thường, chỉ cần không lan truyền bừa bãi, không gây hậu quả nghiêm trọng, mình hướng dẫn lại là được. Dương Chi Khanh nói vậy, tôi lại không tìm được lý do để cãi, đành đứng tại chỗ, xấu hổ đến mức muốn mọc rễ. Cô thấy tôi cứng đơ tại chỗ, liền nhàn nhạt châm chọc hay là giáo sư Ngụy thấy khó chịu vì mình là nhân vật chính trong chuyện. Tôi sao có thể? Tôi lập tức phản bác, là giảng viên, tôi sẽ không mang cảm xúc cá nhân vào công việc, càng không để mấy chuyện như thế ảnh hưởng. Dương Chi Khanh khẽ gật đầu tôi còn không thấy khó chịu, thì giáo sư Ngụy càng không lý do gì để bụng. Không biết sao, tôi nghe xong thấy cô lại đang cà khịa tôi một cách lịch sự, nhưng phải nói thật, thái độ điềm tĩnh của cô khiến tôi thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Tôi hỏi, mà, sao vừa rồi cô thản nhiên vậy, không chút ngạc nhiên luôn? Dương Chi Khanh đáp rất bình tĩnh, cũng chẳng phải lần đầu gặp, lâu rồi nên quen. Hả, cô từng gặp sinh viên viết CP về cô và một giáo sư khác à? Không, không phải bây giờ, cô nói, là khi chúng ta còn học đại học. Khi đó, bạn cùng lớp cũng ship chúng ta. Trong khoa, thậm chí cả viện đều chèo thuyền CP của chúng ta. Còn có người viết đồng nhân văn về hai đứa. Tôi tròn mắt, thật hả? Sao tôi không biết gì hết? Dương Chi Khanh hình như hoàn toàn không ngạc nhiên trước phản ứng của tôi, chỉ bình thản nói, lúc đó trong đầu cậu chỉ toàn thi, học hơn tôi, làm gì có thời gian bận tâm mấy chuyện linh tinh này. Cô còn nghiêm túc bổ sung, nhớ hồi năm 2, có cậu trai lớp bên sang tỏ tình với cậu, người xung quanh reo hò ầm trời, còn cậu thì, hỏi thẳng nó, cậu là ai? Tôi nghệt mặt, tôi nói thế thật á? Dương Chi Khanh gật đầu, cậu ta nói mình là nam thần khoa kịch, rằng cậu chắc chắn biết cậu ta. Kết quả cậu đáp, kịch thần hay dã thần gì cũng được, người thấp hơn tôi không đủ tư cách để tôi nhớ tên. Tôi nói câu đấy hả? Cậu ta thiếu chút nữa khóc tại chỗ, tôi sốc đến mức tai ù đi. Tôi hồi đó, màu vậy luôn á. Nghĩ lại đúng như cô nói, lúc đi học tôi chỉ biết cắm đầu vào bài vở, suốt ngày nghĩ làm sao đè cô dưới bảng điểm, mấy chuyện khác đúng là chẳng để ý mấy. Tôi ho nhẹ, cô nhớ, cũng rõ dữ ha. Dương Chi Khanh đáp rất nhẹ, tôi nhớ rất rõ, chỉ nhớ vốn tốt. Tôi liếc cô đầy nghi ngờ, sao nghe như đang mỉa tôi chỉ nhớ cá vàng vậy. Dương Chi Khanh hơi khựng lại, rồi nghiêm túc giải thích, không phải, ý tôi là, lúc đó cậu quá tập trung vào học, nên không có thời gian để quan tâm chuyện bên ngoài thôi. Tôi nghe xong vẫn cảm thấy, sai, thế là tiện tay chỉ vào tập đồng nhân văn trên bàn cô, thế còn cái đồng nhân này. Chưa dứt câu, tôi đã thấy Dương Chi Khanh thần tốc nhét ngay cuốn truyện vào ngăn tủ, tốc độ nhanh đến mức tôi nghi cô luyện gió công. Giống như sợ tôi cướp lại vậy. Dương Chi Khanh hò nhẹ, hơi mắt tự nhiên, dù tôi không để ý, nhưng thứ này kiểu gì cũng không nên để lan ra ngoài. Không hay, tối nay tan học tôi sẽ xử lý. Tôi khoanh tay nói rất nghiêm túc, cô nhớ vứt xa xa vào. Tuần đầu quân sự kết thúc, trường tổ chức hàng loạt hoạt động giúp tân sinh viên hòa nhập, trong đó có trận kéo co giữa thầy cô, sinh viên. Hai lớp chúng tôi được ghép thành một đội, là giáo viên chủ nhiệm, tôi và Dương Chi Khanh đương nhiên phải tham gia. Không khí sân vận động sôi nổi đến muốn bay nóc. Sinh viên hừng hực khí thế, miệng thì gào, nhất, lần này phải nhất. Nhiệt độ sân trường nóng như giang, nhưng thấy bọn trẻ hăng như lửa, tôi cũng bật cười, hô theo để cổ vũ. Nghe tôi nói, đám sinh viên càng phấn khích, có đứa còn hưng phấn đến mức cào lên trong lòng, he, cô Dương và cô Ngụy đúng là một đôi, phen này ổn rồi, hai cô tâm đầu ý hợp, kéo cô kiểu gì chả thắng. Có hai nữ thần gánh tim, tôi cảm giác mình tràn đầy khí lực, tí nữa kéo sấp lớp 3 với lớp 4 luôn. Trên sân, không khí sôi hừng hực. Sinh viên reo hò đến muốn rung cả khán đài, ai nấy đều siết tay, nghiêm túc chuẩn bị chiến đấu. Tiếng còi vang lên, trận đấu bắt đầu. Lớp 3 và lớp 4 cũng không phải dạng vừa. Sợi dây thừng căng như muốn bật ra, hai bên giằng co đến mức gió cũng bị kéo ngược. Dư tiếng la hét như sóng thần, tôi không nghĩ được gì khác, gần như dồn hết sức, y hệt như đang thi cuối kỳ. Sau một hồi giằng co kịch liệt, đội của tôi và Dương Chi Khanh cuối cùng cũng thắng. Tiếng reo hò và hú hét vang lên khắp sân. Kết thúc trận đấu, adrenaline lắng xuống, tôi mới để ý mu bàn tay mình bị dây thừng siết đến đỏ bừng. Sinh viên kéo nhau ăn mừng ầm ĩ, còn Dương Chi Khanh thì khoanh tay đứng phía sau, ánh mắt nhẹ nhàng nhìn cả lớp cười đùa. Tôi đưa tay vẫy cô, đến đây Dương trưởng khoa, ăn mừng cái coi. Dương Chi Khanh hơi khựng lại, tay cô co vào trong tay áo, không bước tới. Tôi lập tức cảnh giác, khoan, tay cô sao thế? Không sao, cô hơi né tránh.
Ngay lúc đó, một sinh viên mắt tinh như đại bàng hét lên, trời ơi, cô Dương bị chảy tay rồi. Tim tôi giật thót, tôi nắm cổ tay cô, trực tiếp kéo ra xem. Quả nhiên, lòng bàn tay cô bị dây thừng cọ rách mấy đường, còn gì chút máu. Chỉ nhìn thôi đã thấy đau thấu trời xanh. Dương Chi Khanh nhìn vết thương, giọng nhỏ như mũi kêu, có lẽ lúc nãy tôi dùng lực hơi mạnh. Hơi mạnh à, tay rách một mảng như vậy còn gọi là hơi mạnh. Tôi lạnh mặt hẳn, một trận đấu phong trào, không có xếp hạng cũng chẳng có cúp. Cô liều mạng vậy làm gì? Cô, bị ngốc à? Dương Chi Khanh cúi đầu, im thìn thít như học sinh bị điểm trừ hạnh kiểm. Tôi buông tay cô ra, xoay người bỏ đi. Dương Chi Khanh liếc nhìn bóng lưng tôi, đứng yên không dám đuổi theo. Trong lòng sinh viên thì sấm chớp nổ tung, xong rồi, cô Dương đã làm não bà tức giận. Cô Ngụy sót vợ quá trời luôn kìa. Cô Dương mau đi dỗ đi chứ, đứng được ra đó làm gì? Một lát sau, tôi quay lại với cái hộp thuốc trên tay. Không nói một lời, tôi ném miếng băng cá nhân vào người cô. Tự dán đi, lớn đầu rồi mà còn để bị thương thế này. Dương Chi Khanh vốn đang ỉu xìu, nghe vậy mắt lại sáng như bật đèn led. Cô nhìn tôi chăm chăm, ánh mắt long lanh như được an ủi. Tôi nghẹn một nhịp, lập tức nghiêm mặt. Đây là hộp thuốc của cả lớp. Tôi thấy vài sinh viên cũng bị đỏ tay nên tiện tay lấy nhiều. Đừng hiểu lầm, không phải tôi, lấy riêng cho cô đâu. Dương Chi Khanh cụp mắt, đôi tai lại đỏ lên một cách không thể che giấu. Dương Chi Khanh cong mắt cười khẽ, được, cảm ơn Ngụy giáo sư. Trong lòng sinh viên lập tức ầm lên như chợ vỡ. Trời ơi, cô Ngụy đúng kiểu mặt lạnh tim nóng, miệng cứng như đá mà lòng mềm như marshmallow nha. Rõ ràng là sắc người ta muốn chết, vậy mà còn bày đặt, tôi lấy cho cả lớp chứ không riêng cô đâu, ai tin. Nhìn cô Dương cười kìa, đúng kiểu nụ cười tôi giàu rồi luôn. Lại có đứa trong lòng hú hét, cô Ngụy ơi, cô đưa thêm cho cô Dương một miếng nữa đi. Em sợ cô Dương tiếc không dám dán á. Tiếc sao? Tôi quay đầu nhìn, đúng lúc thấy Dương Chi Khanh cúi gằm, cẩn thận giơ cái mép miếng băng cá nhân như đang nâng chén ngọc. Nhìn kỹ thì, 100% thật chứ không diễn. Không lẽ, thật sự tiếc sao? Chỉ là băng cá nhân thôi mà. Tôi nghi ngờ trong lòng, dứt khoát rút thêm vài miếng, đưa tới trước mặt cô, đây. Lỡ không đủ, Dương Chi Khanh sững lại một giây rồi ôm trọn tất cả như ôm kho báu. Nhưng tay cô bị thương nhiều chỗ quá, ôm băng cá nhân mà trông lòng ngóng vô cùng, chẳng biết để vào đâu. Tôi nhìn không đành lòng, cuối cùng thở dài, thôi tay cô bị vậy rồi, để tôi băng cho. Sau khi sát trùng đơn giản, tôi cầm miếng băng cá nhân dán lên phần da bị rách trên lòng bàn tay cô. Ngón tay tôi vốn lạnh, chạm vào tay cô, Dương Chi Khanh khẽ giật mình. Đừng nhúc nhích, tôi liếc cô một cái, thế là tôi dứt khoát kẹp luôn cánh tay cô dưới nách mình, cố định lại. Ngay tức khắc, tôi cảm nhận rõ ràng cơ thể Dương Chi Khanh đơ cứng một giây như bị đóng băng. Tôi cúi đầu nghiêm túc băng vết thương nhưng dương mắt thì thấy bảng tiếng lòng của sinh viên thì đang nổ như pháo hoa. Trời ơi, tay cô Dương đẹp dữ, ngón dài, trắng mảnh, cô Ngụy đúng là có số hưởng. Khoan, mấy người nhìn tay cô Ngụy nữa đi, hai đôi tay đối chất nè, đẹp đôi qué, trời má, tay họ đang đan vào nhau, trai tài, à nhầm, bách hợp đỉnh thật sự. Way, cái Viber này, sống chung rồi chắc chắn hợp, mà tôi không nói là hợp cái gì đâu nha. Lầu dưới đừng giải thích, lầu dưới của lầu dưới cũng đừng giải thích. Bàn tay run nhẹ một cái. Dương Chi Khanh nghiêng đầu hỏi nhỏ, làm sao vậy? Không có gì, tôi cố giữ mặt lạnh, nhét toàn bộ đỏ mặt vào trong tim, ép nó im, nhưng tai thì nóng đến sắp lục chín. Có lẽ là do bị đám học trò dắt, nên tâm trí của tôi đi hơi xa, khi mắt tôi rơi xuống đôi tay của Dương Chi Khanh, đầu tôi bắt đầu chạy lung tung. Không nói chứ, tay của cô ấy đúng là đẹp thật, ngón thon, sừng rõ, làn da trắng đến mức muốn búng vào nghe tách một cái. Không được, Dương, đứng hình, không được nghĩ nữa. Tôi tự tát bản thân trong đầu một phát, cố gắng ném hết mấy ý nghĩ mờ ám ra ngoài vũ trụ. Vừa ngẩng đầu lên bộp, tôi đâm thẳng vào ánh mắt của Dương Chi Khanh. Ánh mắt ấy mềm như tơ, sâu như hổ thu, dịu như gió xuân lướt qua mặt. Tôi chưa từng thấy cô ấy nhìn tôi kiểu đó bao giờ. Tựa như, trong đó có cả một trời dịu dàng, đủ để người ta ngã vào không thoát ra được. Tôi đứng hình tại chỗ, Dương Chi Khanh rõ ràng cũng ngẩn một nhịp, nhưng chỉ trong chớp mắt. Ngay sau đó, cô ấy lại khôi phục dáng vẻ bình tĩnh đến mức hơi khó dán xong rồi à? Tôi cảm giác cổ họng khô khốc, lúng túng nuốt một cái xong rồi, cảm ơn cô Ngụy. Tay tôi vừa dán xong mà cả hai vẫn đứng im, không ai nhúc nhích. Không khí im lặng đến mức chỉ nghe thấy tiếng tim mình đánh như trống hội. Đinh, nhịp tim quá nhanh. Xin chú ý, tiếng đồng hồ thông minh của tôi đột ngột ré lên, phá tan toàn bộ không khí mờ ám vừa rồi. Tôi lập tức cuống cuồng bấm tắt, chỉ hận không thể độn thổ ha. Hôm nay trời nắng, nóng quá nên tim đập hơi nhanh. Dương Chi Khanh liếc lên bầu trời đã tối om từ lâu, giọng nghiêm túc nhưng khóe môi giật giật. Trời tối 20 phút rồi. Đúng là, nóng thật. Con cái khóe môi cong lên không nén được kia thì sao hả Dương Chí Khí? Không chịu nổi nữa tôi bịa đại một lý do rồi chạy trốn. Vèo một cái đã đến cuối tháng. Chương trình văn nghệ đón tân sinh viên, cái thứ bị hoãn đến mức giáo viên cũng quên mất, cuối cùng cũng tổ chức. Lãnh đạo năm nay hứng chí, bắt giáo viên phải lên sân khấu biểu diễn để tăng độ thân thiện. Dương Chi Khanh thì dựa vào chức vụ chủ nhiệm khoa mà thoát nạn. Còn tôi, không may bị đẩy vào nhóm đọc thơ trên sân khấu. Trời hôm đó lạnh cắt da, tôi mặc váy biểu diễn mỏng tang, bên ngoài khoác tạm áo phao nhưng vẫn lạnh đến run lập cập.
Trong lúc chờ ở hậu trường, ánh mắt Dương Chi Khanh dán trên người tôi suốt. Cuối cùng cô ấy nhíu mày, dán thêm 2 gói giữ nhiệt nữa đi, lạnh lắm đó. Lần này, không cần nghe tiếng lòng của học trò, tôi cũng thấy rõ sự lo lắng trong mắt cô ấy. Tôi lắc đầu, không cần, váy mỏng quá, dán nhiều nhìn cộm lắm, với lại lên sân khấu một tí là ổn ngay. Không biết mọi người đang nói gì ở phía sau, nhưng tổ đọc thơ của chúng tôi đã bị thúc lên sân khấu. Lên, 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 nhóm thơ ca chuẩn bị lên sân khấu. Chẳng mấy chốc đến lượt tiết mục của tôi, áo phao đã bị thu lại, tôi đứng đợi bên cánh gà, lạnh đến mức 2 hàm răng đánh nhau như Casitanet. Biểu diễn xong, tiếng vỗ tay vang như pháo Tết. Tôi bước nhanh xuống sân khấu, toàn thân run run vì gió lùa. Vừa xuất hiện ở hậu trường, Dương Chi Khanh lập tức lao tới, đứng chắn trước mặt tôi như một tấm bình phong sống. Áo của cậu đâu? Cô ấy nhìn quanh, không thấy giáo viên giữ áo đâu cả. Tớ không biết, tôi lạnh đến mức nói cũng cả lăm. Được rồi, tớ đi tìm. Cậu ra sau sân khấu tránh gió trước đã. Chưa kịp phản ứng, Dương Chi Khanh đã biến mất với tốc độ bàn thờ. Một lúc sau, một nam giáo viên mà tôi có quen và từng cảm giác hơi thích tôi, cầm áo phao chạy lại. Giáo sư Ngụy, lạnh lắm nhỉ, mau mặc vào. Vừa nói, anh ta vừa định đích thân khoác áo lên người tôi. Tôi đang chuẩn bị từ chối thì tôi không tìm thấy áo của cô. Hay là cô mặc tạm áo của tôi trước đi, giọng Dương Chi Khanh vang lên từ bên kia. Cô ấy vừa chạy đến, thở hồng hộc, giọng đầy lo lắng. Nhưng câu nói còn chưa dứt, ánh mắt cô ấy đã thấy cảnh nam giáo viên kia đang đưa tay định giúp tôi mặc áo. Động tác của Dương Chi Khanh chậm hẳn lại, khóe môi giật một cái, rồi cô ấy che đi rất nhanh, nặn ra một nụ cười bình thản. À, tìm thấy rồi à? Nói rồi cô ấy toan mặc lại cái áo đang cầm trong tay, nhưng tôi lập tức kéo áo cô ấy lại. Áo của tôi mỏng lắm, mặc vào vẫn lạnh, áo của cậu dày hơn nhiều. Tôi nhìn cô ấy, cố tình nháy mắt, cho tôi mượn mặc tạm, được không? Được chứ. Giọng Dương Chi Khanh lập tức loạn nhịp như dây đàn bật mạnh. Cô ấy suýt vấp vào chính chân mình vì quá hấp tấp, rồi luống cuống giúp tôi mặc áo khoác của mình. Áo vẫn còn ấm nhiệt cơ thể cô ấy, vừa khoác lên người tôi, cảm giác ấm áp lan ra từng chút, khiến tôi không nhịn được mà lim dim hài lòng. Đám giáo viên diễn chung nhìn cảnh này thì chấp lấy thời cơ trêu liền, không ngờ Dương chủ nhiệm bình thường nghiêm như sương gió, mà hóa ra lại quan tâm người ta dữ vậy nha. Lúc nãy còn dàn miếng giữ nhiệt, giờ lại cho áo khoác. Chăn thế này thì ai lạnh nổi nữa. Tôi nghe xong mà đỏ mặt, còn Dương Chi Khanh, đôi tai cô ấy đỏ đến mức phát sáng như đèn hiệu sân bay. Ái da, Dương chủ nhiệm ơi, tôi cũng lạnh nè, có thể cho tôi mượn áo khoác mặc chút không? Cô Lương kéo kéo cô áo, giả vờ run cầm cập. Dương Chi Khanh vừa bị đám người trêu cho đỏ đến tận vành tai, giờ lại gặp câu này thì đứng chết chân tại chỗ, không biết gật hay lắc đầu, đỏ mặt như con tôm luộc. Tôi bật cười, thay cô ấy chống đỡ. Cô Lương, áo khoác của cậu ấy chỉ có một cái, và nó đang ở trên người tôi rồi, muốn mượn chắc phải đợi kiếp sau. Ai bảo không có? Cô Triệu đứng bên cạnh chỉ vào áo phao của tôi, không có áo của Dương chủ nhiệm thì áo của giáo sư Ngụy cũng được nha, tôi không kén chọn đâu. Con nằm mơ dưới trời lạnh à? Tôi cong mày, không khách khí, tôi liền tiện tay kéo áo phao lên, bọc lại quanh người Dương Chi Khanh. Tôi xí trước nhà tôi đây, Dương chủ nhiệm của tôi còn đang lạnh. Câu này vừa ra miệng, tổ giáo viên phía sau ré lên như được mùa. Ôi dào ôi, nhà tôi Dương chủ nhiệm luôn kìa. Giáo sư Ngụy ơi, bao giờ thì quan hệ hai người tốt lên vậy ha? Lúc nãy còn ấp áo khoác, giờ lại ù thêm. Ôi trời, mùi tình yêu nồng nặc quá rồi đó. Tôi phóng tay khoác vai Dương Chi Khanh, ngẩng đầu đầy kiêu ngạo. Bọn tôi quen nhau từ cấp 3, hơn 10 năm rồi. Thân đến mức khỏi phải nghi ngờ luôn, đúng không Dương chủ nhiệm? Dương Chi Khanh rúc nhẹ vào lòng tôi, siết chặt áo phao trên người. Không ngẩng đầu, chỉ nhỏ giọng đáp một tiếng. Dưới ánh đèn, đôi tai cô ấy dường như lại, đỏ thêm một chút. Tiệc kết thúc, chúng tôi hiếm khi cùng đường, nên quyết định đi bộ về. Trời khuya, đường vắng, không có ai ngoài tiếng gió lạnh khẽ thổi. Ánh đèn đường trắng dịu rơi xuống người, lạnh mà lại có chút ấm. Giống hệt người đang đi cạnh tôi, trông lạnh lùng thế mà ấm muốn xỉu. Gió lùa mạnh một cái, tôi vô thức nghiêng sang phía Dương Chi Khanh khẽ dựa vào. Cơ thể cô ấy khựng lại trong giây lát, nhưng không né tránh. Tôi chợt bật cười, nghĩ lại chuyện mấy ngày nay, như mơ thật sự. Nếu không phải hôm nay, tôi nói khẽ, tôi còn chẳng nhận ra, hóa ra chúng ta quen nhau hơn 10 năm rồi. Cô ấy bước chậm một nhịp, giọng mềm như gió đêm. Tôi nghĩ ngợi một lúc rồi lẩm bẩm, nhưng mà, sao tôi không nhớ rõ về cậu nhỉ? Chỉ nhớ hồi đó cậu không thích nói chuyện, lúc nào cũng lạnh mặt, nhìn ai cũng kiểu xin đừng làm phiền, cảm giác chảnh muốn xỉu. Nói đến đây, Dương Chi Khanh bật cười, từ góc nhìn của tôi, nụ cười ấy, ấm áp, dịu dàng, đẹp đến mức tim tôi muốn nhảy dây. Tôi mất nửa nhịp tim mới kéo hồn về, nhưng cậu học giỏi, tôi tiếp, không nói nhiều, nhưng thi một cái là đứng nhất. Tôi muốn đuổi theo cậu mà vắt hết não. Dương Chi Khanh nhìn thẳng phía trước, giọng nhẹ như sương nhưng lại rất thật. Hồi đó, tôi muốn vượt qua cậu, cũng phải rất cố gắng. Thế á? Tôi tròn mắt, ra là hồi đó tôi, được cậu để ý tới nhiều như vậy sao? Nghe cũng, vinh dự ghê. Nhưng lúc đó đâu chỉ mình tôi học giỏi, tôi nghiêng đầu nhìn cô ấy. Sao cậu lại cứ nhất định muốn vượt qua tôi? Dương Chi Khanh im lặng, khoảnh khắc ấy, tôi bỗng thấy như mình vừa bỏ sót điều gì. Rất quan trọng, một mảnh ghép cứ kêu lạch cạch trong đầu, nhưng tôi lại không lắp vào được. Nghĩ mãi vẫn không ra, tôi đành tạm bỏ qua, tiếp tục câu chuyện. Thật ra hồi đi học cậu ít nói, nhưng người lại rất tốt.
tỉ mỉ, chu đáo, lại còn giỏi nữa. Chỉ là lúc đó tôi còn nhỏ, nhìn người hơi nông cạn, nên với cậu có vài ấn tượng sai sai. Nói tới đây tôi lại hơi tiếc, giống như tôi đã bỏ lỡ Dương Chi Khanh trong suốt mười mấy năm. Cậu cũng rất tốt Ngụy Thục Di. Dương Chi Khanh nghiêm túc nhìn tôi, ánh mắt trong veo, chân thành đến mức tim tôi run lên. Giọng cô ấy nhẹ, mềm, khi đọc tên tôi lại càng giống lời tỏ tình, tôi luôn nghĩ như vậy. Tôi chớp mắt chậm rãi, mất vài giây mới tiêu hóa được những lời đó. Rồi, mặt tôi đỏ bừng. Sau đó hai chúng tôi không nói nữa, nhưng cả đoạn đường lại chẳng hề buồn tẻ. Không khí cứ yên ả, ngọt đến mức tin tôi lúc nhanh lúc chậm. Đến lúc sắp chia tay, tôi đứng ở ngã rẽ, nhìn mũi giày mình rồi lắp bắp Tết này. À không, 2 hôm nữa nghỉ rồi, tôi qua tìm cậu được không? Tôi còn phải trả áo nữa. Sợ cô ấy từ chối, tôi vội chỉ vào áo mình, làm bộ giải thích. Dương Chi Khanh cong môi cười, tất nhiên là được, không trả áo, cậu cũng có thể đến tìm tôi. Đêm đó tôi lăn qua lăn lại không ngủ nổi, cuối cùng nhắn tin cho cô ấy, ngày mai tôi đến tìm cậu nhé, trả áo, tiền ăn cơm, xem phim các kiểu. Tin của cô ấy đến rất nhanh, xin lỗi, mai không được, mai tôi phải về thăm bố mẹ. Tôi cụp mắt, ồ, ngay sau đó, nhưng ngày kia tôi rảnh cả ngày. Cậu muốn đến tìm tôi hay để tôi qua tìm cậu cũng được. Tôi phấn khích đến muốn nhào xuống giường lăn một vòng, vậy chốt nha. Một ngày bình thường, tôi đi dạo quanh phố, uống chút trà nóng, nhìn người qua lại, nhưng trong đầu tôi chỉ có một câu duy nhất, ngày mai gặp Dương Chi Khanh. Mặc gì bây giờ ta, nghĩ đến chuyện hẹn nhau là tim tôi lại nhảy tưng tưng. Tôi còn lên cả lịch trình trong đầu, ăn cái này, xem phim gì, nói câu gì để đừng quá lộ liễu. Đi ngang một quán cà phê, tôi vô thức liếc vào trong, rồi, đứng hình. Qua lớp kính trong veo, tôi thấy Dương Chi Khanh. Ngồi đối diện là một người đàn ông, ăn mặc chỉn chu, tóc tai vuốt gọn, nụ cười lễ độ kiểu, tôi tới buổi hẹn quan trọng. Họ đang nói chuyện, người đàn ông cười rất ôn hòa, còn Dương Chi Khanh, hơi cúi đầu, như đang lắng nghe. Trái tim tôi đột nhiên lạnh đi một nhịp. Tôi lập tức bốc hỏa, tiện tay chụp ngay ảnh hai người họ gửi thẳng cho Dương Chi Khanh, ngón tay gõ loạn như muốn đập nát bàn phím. Đây chính là cái gọi là về nhà với ba mẹ của cậu à. Cậu có hẹn thì nói thẳng với tôi, không cần bịa lý do. Tôi cũng đâu có thiếu tế nhị đến mức phá đám người ta. Gửi xong, tôi nhét vội điện thoại vào túi áo, mặc kệ những tiếng rung liên tục. Cơn giận làm tôi bước nhanh như dòng bão, nhưng đi được vài bước, tôi lại bắt đầu hối hận vì hành động bốc đồng của mình. Rốt cuộc là sao mình không bình tĩnh được một lúc chứ? Nhờ đâu, có ẩn tình, nhưng mà có ẩn tình hay không thì cô ấy vẫn nói dối tôi mà. Đúng rồi, nói dối thì nói dối. Cô ấy với mình vốn là đối thủ suốt 10 năm, gần đây mới hòa hoãn một tí, làm gì mà thân đến mức cô ấy phải báo cáo cho mình. Mình là người quan trọng lắm chắc. Tôi hít sâu, định tự an ủi mình cho đỡ tức, nhưng càng nghĩ mặt càng nóng, máu càng sôi. Đúng lúc đó, sau lưng chợt vang lên một giọng nói quen thuộc, kèm theo tiếng bước chân gấp gáp. Tôi giật mình, cổ cứng như cọc điện, quyết tâm không quay đầu. Không những không quay, tôi còn tăng tốc luôn. Dương Chi Khanh chạy đến, nắm lấy cổ tay tôi, Ngụy Thục Di, nghe tôi nói đã. Tôi giữ nguyên gương mặt lạnh như băng, chờ cô ấy giải thích. Dương Chi Khanh thở hơi gấp, giọng đầy lo lắng. Hôm nay tôi đúng là về nhà ba mẹ, nhưng ba mẹ tôi tự ý dẫn một người đến, bảo là đối tượng xem mắt. Trước mặt họ tôi không tiện từ chối, nên mới hẹn riêng cậu ta ra để nói rõ. Tôi hoàn toàn không hề biết trước, tôi không cố ý gạt cậu. Cơn giận trong lòng tôi lập tức xì hơi một nửa. Ý nghĩ khác thường vừa lấy lên, tôi cố làm như không có chuyện gì, nhếch môi nói nhẹ bẫng, cậu muốn hẹn ai thì hẹn, nói mấy chuyện đó với tôi làm gì? Thấy tôi chịu rượu xuống, Dương Chi Khanh cũng bật cười, tôi nghĩ, cậu muốn nghe, tôi hừ khẽ, hiểu lầm được giải quyết, hai chúng tôi sóng vai đi dọc vỉa hè. Im lặng một lát, tôi là người mở lời trước, cậu cứ đi như vậy, không ngại ba mẹ cậu giận à? Không sao, cô ấy cười nhẹ, dù gì tôi cũng chẳng muốn xem mắt, giờ đắc tội người ta rồi, ba mẹ tôi chắc cũng không dám sắp xếp buổi nào nữa. Cổ tay tôi vẫn nằm trong tay cô ấy từ lúc nãy, cô không buông, mà còn lấy cớ thời tiết lạnh, nhét luôn tay tôi vào túi áo khoác của cô. Ngón tay cô ấm, tay tôi thì lạnh, nhưng nhịp tim tôi, còn nóng hơn. Tôi nghĩ, cuối cùng vẫn để yên tay trong túi áo cô ấy. Chết tiệt, cái túi ấm thật sự, ấm đến mức tôi chẳng muốn rút ra. Điều kiện cậu ta thế nào? Tôi đột ngột hỏi. Dương Chi Khanh ngẩn ra, cậu ta, tức là cái người xem mắt với cậu đó. Nói ra xong tôi thấy, ngại, không hiểu sao mình lại hỏi nữa. Dương Chi Khanh suy nghĩ nghiêm túc rồi đáp, nghe bảo điều kiện cũng ổn. Con một, người bản địa, 985 chính quy, thạc sĩ, cũng làm trong trường, ở trường bên cạnh, làm cố vấn sinh viên. Nhưng tôi không hỏi, toàn là ba mẹ tôi nói. Nghe qua thì đúng là khá tốt thật, nhưng dù vậy vẫn kém cậu ấy. Trình độ học vấn không bằng cậu thì thôi, tôi lì nhí, cậu còn là chủ nhiệm khoa nữa, cậu xinh hơn cậu ta nhiều. Không biết quỷ xui khiến thế nào, tôi buột miệng nói tiếp, còn chưa bằng tôi với cậu. Dương Chi Khanh sững người, rồi bật cười khẽ, mặt tôi lập tức đỏ bừng, vừa hối hận nói nhanh quá, vừa cố chống chế, tôi nói đúng mà. Hai chúng ta cùng trường ra, đều 985, đều học thạc sĩ trong nước rồi du học tiến sĩ, đều là người bản địa, lại còn làm chung một chỗ nào cũng hợp hơn cậu ta. Với lại, tôi cũng đâu xấu xí gì, nhìn cũng thuận mắt mà. Tôi càng nói càng mất tự tin, câu cuối nhỏ như mũi,
Cô ấy nghe xong, khuấy môi cong lên rõ rệt, hơi thở ấm nóng phả bên tai khiến tôi từ mặt đỏ đến tận cổ. Tôi cúi đầu, chỉ dám nhìn vỉa hè dưới chân. Tôi chống chế, cố hỏi sang chuyện khác. Ba mẹ cậu muốn cậu lấy chồng đến vậy rồi sao? Sốt ruột lắm hả? Còn tự ý sắp xếp xem mắt luôn. Không gấp, Dương Chi Khanh nói nhẹ nhàng. Đời tôi tự biết. Với lại, tôi đã có người mình thích rồi. Bước chân tôi khựng lại, toàn thân như bị dòng điện chạy ngược, ngực như nghẹn lại, mắt hơi cay. Tôi há miệng mà không phát ra tiếng, mất một lúc mới gượng cười được. Vậy à, thế cậu còn đi xem mắt, người cậu thích, sẽ không giận sao? Sẽ giận chứ, tôi hỏi nhỏ. Dương Chi Khanh cũng dừng bước, ánh mắt mềm như gió xuân. Sẽ, nhưng không sao, cô nhẹ giọng nói, tôi đã giải thích rõ với cậu ta rồi. 4 năm thời gian như chớp mắt. Năm 2025, sinh viên lớp Luật 2 sắp tốt nghiệp, cả nhóm chat lớp tràn đầy không nỡ rời xa. Vương Tử Hiên, trời ơi thời gian trôi nhanh quá, nháy mắt một cái là tốt nghiệp rồi. Tân Minh, tớ nhớ mì bò căng tin 20 quá, còn chưa ăn đủ nữa, không biết sau này còn được ăn không. Tiên Ngữ, nghe mọi người nói vậy, tự nhiên thấy mình còn nhiều chuyện chưa kịp làm ghê. Hơi tiếc nuối, Thiệu Song, ngày kia là lễ tốt nghiệp rồi, còn gì muốn làm chắc vẫn kịp đấy. Lâm Khả, không nói đâu xa. Sắp tốt nghiệp rồi, Dương lão sư với Ngụy lão sư có thể hôn cái cho chúng em xem không? Dù sao thì kéo CP 4 năm trời rồi mà. Nhóm chat bỗng im phăng phắc. Lâm Khả, thu hồi một tin nhắn. Lâm Khả, Dương lão sư, Ngụy lão sư, em đùa đấy ha ha, sắp tốt nghiệp rồi nào, em lắc quá, em không biết mình nói gì luôn à. Anh ba em sai rồi, nói năng không quá não, xin hai cô tha thứ cho em. 10 phút sau Vương Tử Hiên, mọi người mau vào xem bài đăng mới của Ngụy lão sư trên Weibo. Trong nhóm chat bùng nổ hàng loạt thông báo. Bài đăng từng tỏ tình 3 năm kỷ niệm, hình tôi và Dương Chi Khanh nắm tay, rõ ràng, công khai, không đường lui. Hoàn văn, hẹn các bảo bối ở câu chuyện tiếp theo.